the sector size, gain, and the TGC control. Và một số các cái nút điều khiển, điều chỉnh cho hình ảnh 2D bao gồm về độ sâu, độ mở của màn hình, độ mở của cái trường đo của chúng ta, độ sáng và TGC. TGC là cái độ hiệu chỉnh về sáng, độ điều chỉnh sáng theo thời gian. And then, of course, frequency of the transducer and tissue harmonics. Và cái tần số phát xung của cái đầu dò siêu âm và cũng như là cái độ hài hòa của hình ảnh. And after I go through these slides, we will have the opportunity to come up, and we have 3 beds, and we will demonstrate all the controls. Và ngay sau khi mà tôi nói xong thì chúng ta sẽ có 3 cái giường để chúng ta có thể thực hành luôn để chứng minh cho bài nói của tôi. So changing depth is very easy to understand. You want a deeper depth or more shallow depth. It's just using the one control. Thay đổi cái độ sâu của hình ảnh thì rất là dễ vì là chúng ta có một cái nút deep hay là depth mà ông ấy nói thì đối với cái hình ảnh cái bên trái các bạn thấy là cái hình ảnh nó khá là sâu và hình ảnh nó sẽ nhỏ, tuy nhiên chúng ta sẽ thấy là chất lượng nó sẽ tốt hơn. Và đối với cái hình ảnh bên phải thì nó là một cái hình ảnh khá là nông và rất cần chúng ta các cái cấu trúc pin rất là to. And then the sector size or the width of the 2D sector, here it is wider, here it is more narrow. Thì mỗi một cái transducer, tức là một cái đầu dò siêu âm thì chúng ta đều có một cái giới hạn độ mở của góc nhìn, và ở đây chính là cái nút Y là cái nút để thay đổi cái độ rộng của góc nhìn của đầu dò siêu âm. Thì như chúng ta thấy là phía bên trái là độ rộng lớn hơn và chúng ta nhìn được nhiều cấu trúc hơn, trong khi ở phía bên phải thì cái độ rộng nó hẹp hơn. Two very common mistakes that people make is they overgain the image. They have too much gain, which destroys the resolution. Hai cái lỗi thường gặp nhất là cái lỗi là chúng ta vặn cái nút gain quá mức, nó khiến cho hình ảnh quá sáng và nó làm giảm cái độ nét của hình ảnh của chúng ta. And every echo machine has a gain control, so that is the number one control. Và như chúng ta thấy là tất cả các cái máy siêu âm đều có cái nút điều chỉnh cái độ gain của hình ảnh, tức là độ sáng của hình ảnh. And this is an example of lower or better gain, and here is too high of gain, where there is too much noise within the image. Và chúng ta thấy là cái hình ảnh phía bên phải các bạn là một cái hình ảnh mà độ gain rất là cao, và như vậy thì tất cả cấu trúc nó đều tăng sáng và đồng thời có rất là nhiều nhiễu ở trong hình ảnh. We also have gain when we talk about color Doppler. So this is good gain, looking at some mitral regurgitation, and this is too high, where there are speckles within the entire color box. Và các bạn cũng phải ghi nhớ là khi mà chúng ta bỏ màu Doppler vào thì chúng ta phải luôn có được một cái độ gain hợp lý. Như hình ảnh phía bên phải là gain quá mức cho nên là cái dòng màu nó trở thành một cái dòng khảm rất là rối mà chúng ta sẽ không xác định được rõ chính xác cái dòng màu hở vang của chúng ta. Another important control is the TGC, the time gain compensation or time gain control, which evens out the overall image brightness or grayscale. It suppresses the strong near field echoes, and it boosts the weaker ones in the far field. Và một trong những cái chức năng hiệu chỉnh đó là TGC, tức là cái hiệu chỉnh độ sáng theo thời gian, hay nói cách khác là đối với cái núm này nói một cách đơn giản nhất, nó chính là cái hàng núm mà chúng ta hiệu chỉnh ra gần về cái độ sáng của hình ảnh. Tất cả những cái nút ở phía càng gần đầu dò thì chúng ta càng hiệu chỉnh tối đi, và càng xa đầu dò thì chúng ta hiệu chỉnh sáng lên theo đúng cái đường
ảnh có cái mũi tên vàng các bạn nhìn thấy. As you know, one of the problems with ultrasound is there is not an even resolution throughout the image. So we have to balance the returning signals. Và như chúng ta biết là trong một trong những hạn chế của siêu âm, sóng siêu âm là nó không có được một cái sự cân bằng giữa cái tín hiệu sóng siêu âm ở những cái thành phần phía gần và so với cả phía xa nó sẽ không có sự công bằng về mặt hình ảnh và về mặt tín hiệu, cho nên là khi mà chúng ta hiệu chỉnh như này thì nó sẽ đảm bảo được cái sự công bằng về mặt tín hiệu như vậy. So this is an example of bad TGC settings where they are too high here in the septum and in the apical view too high in the middle of the left ventricle. Và đây là hai cái ví dụ hình ảnh từ bên trái là cho thấy là do cái TGC setting của chúng ta quá là kém, cho nên là cái vách liên thất của chúng ta rất là sáng, và ở phía bên phải là ở phía giữa của thất trái, 1/3 giữa thất trái trông rất là sáng. So when I think of image quality, và bây giờ tôi sẽ nói về cách để chúng ta có được cái chất lượng hình ảnh tốt nhất. I think of a number of things like resolution. Thứ nhất là về cái độ phân giải hay còn gọi là độ nét. Target acquisition, can we acquire the image itself? Và cái mục tiêu mà chúng ta cần phải thu được, cái hình ảnh mục tiêu thu được. And how does that display? That is the grayscale. Và cái hình ảnh mà khi mà chúng ta hiệu chỉnh liên quan đến cái độ sáng của. So to me, these are the three things that make up the quality of the echo image. Và đây là ba cái mục tiêu mà chúng ta cần phải hiệu chỉnh để đạt được cái hình ảnh chất lượng tốt nhất. Nhắc lại là thứ nhất là về cái độ phân giải hay là độ nét, thứ hai là chúng ta cần phải hướng đến đúng cái mục tiêu hình ảnh, và thứ ba là chúng ta phải để ý đến cái thang sáng tối, tức là cái thay đổi cái hiệu chỉnh cái độ sáng của hình ảnh. So when I think about resolution, I think about the size of the dots or the detail size, and resolution by definition is the ability to differentiate between two points in space. Và khi nói về cái độ phân giải thì có nghĩa là chúng ta nói đến cái khả năng mà có thể phân tách được hai cái điểm khác nhau trong một cái không gian. Thì đối với một cái máy mà có độ phân giải tốt thì cái khả năng này sẽ rất là cao và cho được cái hình ảnh nét. So it depends on the ultrasound frequency of the transducer, and as you know, higher frequency gives you better dot size, but it also varies throughout the image. So looking at transducer frequency, lower frequency, better penetration or targets, but worse resolution. Và như các bạn đã biết là nếu mà chúng ta có càng cái tần số càng cao thì sẽ cho được cái khả năng phân biệt các cái điểm nó càng tốt hơn. Đối với một cái máy mà cho phát một cái tần số siêu âm thấp thì sẽ có được một cái hình ảnh tập trung vào cái mục tiêu của chúng ta, tuy nhiên là độ phân giải thì lại kém hơn. With higher frequency transducers, like what we use for easy to image patients or pediatric patients, we have worse penetration but better resolution. Và đối với ngược lại thì đối với những cái tần số phát xung cao hơn thì nó sẽ cho được cái độ đâm xuyên của cái sóng siêu âm sẽ kém hơn, tuy nhiên là chúng ta sẽ có cái độ phân giải cao hơn. This is an example in the same patient using a low frequency 2.5 MHz probe versus a higher frequency 4 MHz. Và chúng ta ở trên màn hình là có hai cái ví dụ, bên trái là có
cái tần số là 2,5 MHz và phía bên phải là tần số cao hơn là 4 MHz, và cái độ phân giải của cái kết quả hình ảnh cho chúng ta là khác nhau. So I think most of you would say that this image is better than the one on the left. Và như chúng ta đều thấy rằng là phía bên phải thì hình ảnh tốt hơn là so với phía bên trái. The grayscale is better in the myocardium, and the resolution, the size of the myocardium dots is smaller. Và tất cả các cái kết quả hình ảnh nhìn vào cái chất lượng của các cái cơ ở phía thành sau cũng như là các cái cơ của các vùng cơ tim khác thì đều thấy là tốt hơn so với phía bên trái. So target acquisition, as you know, depends on the quality of the patient's image. Somebody like me, I take very poor images. Và đối với cái vấn đề thứ hai mà có thể ảnh hưởng đến cái chất lượng hình ảnh, đó chính là cái đối tượng mà chúng ta cần phải thu được hình ảnh. Đó chính là phụ thuộc vào cái ví dụ như là bệnh nhân quá béo, thành ngực quá dày thì cái chất lượng hình ảnh sẽ bị kém đi. Ông ấy có nói là ví dụ như là với ông đấy thì chắc chắn là hình ảnh sẽ không được tốt. And you would not use a high frequency transducer on me. You would use a low frequency. Và đối với những bệnh nhân ví dụ như ông đấy thì chúng ta nên sử dụng các cái tần số thấp, tần số phát xung thấp. The other thing that all of these nice machines have is tissue harmonics. So we have two ways of imaging. We can use fundamental, where we transmit and receive at the same frequency. Và chúng ta nhắc đến một cái vấn đề nữa, đó chính là độ hài hòa của hình ảnh. Chúng ta có hai cách để có thể thu được cái hình ảnh và có liên quan đến độ hài hòa. Cách thứ nhất là dùng một cái cách gọi là cơ bản, tức là chúng ta truyền và chúng ta nhận hình ảnh ở tại cùng một cái tại cùng một cái tần số. Or you can go into harmonics, tissue harmonics, where you transmit and receive at different frequencies. Hoặc là chúng ta sử dụng cái độ hài hòa của mô, thì lúc đó thì chúng ta sẽ sử dụng các cái tần số phát xung nhận và truyền và nhận khác nhau. So in this image we are transmitting and receiving at the same frequency for fundamental imaging. Và đây là một trong những cái ví dụ về cái cách gọi là tạo hình ảnh cơ bản, là chúng ta sử dụng tần số xung phát và xung nhận là như nhau. In this example we are doing tissue harmonics, so we transmit at 1.7 megahertz and receive and build the image at 3.4. Còn đây là một cái ví dụ về việc sử dụng cái chức năng về độ hài hòa, và khi chúng ta phát xung tần số thì tần số là 1.7 và sau đó chúng ta thu được và dựng hình ảnh ở tần số là 3.4, tức là gấp đôi. But why is that important? So harmonics can also, tissue harmonics can cause the leaflets to become a little thicker. Tại sao cái vấn đề này quan trọng? Vì khi mà chúng ta tạo ra cái làm cho hình ảnh hài hòa hơn thì nó cũng đồng thời khiến cho tạo ra một cái số nhiễu, ví dụ như là làm cho cái van trông nó có vẻ là dày hơn. And for looking at rheumatic heart disease patients and measuring the leaflets, you should turn off the harmonics. Và chính vì vậy đối với tất cả những cái bệnh van do thấp tim và tất cả những cái đo đạc trên van thì chúng ta nên tắt cái chức năng về độ hài hòa của hình ảnh này đi. And that is a recommendation from the World Health Organization to use fundamental imaging when looking at valves. Và đây cũng là một cái khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới là chúng ta nên sử dụng cái cách thu nhận hình ảnh cơ bản, tức là chúng ta phát và thu ở cùng một tần số để tạo ra hình ảnh khi mà chúng ta khảo sát tất cả các van. So this is with fundamental imaging on the left and harmonics on the right.
Và đây là ví dụ phía bên trái là sử dụng cái cách thu nhận hình ảnh cơ bản, phía bên phải là chúng ta sử dụng cái chức năng tạo cái độ hài hòa của hình ảnh. So with harmonics on, the mitral valve appears thicker than with fundamental imaging. Và như vậy là cái hình ảnh bên phải khi sử dụng cái tính năng tạo độ hài hòa thì cái van trông nó cũng dày hơn so với bên trái. The engineers for the company, they have done a better job the last 10 years, so it's not as much valve thickening as we used to see. Và các cái kỹ sư ở các hãng thì họ đã thực hiện công việc rất là tốt, chính vì thế mà gần đây thì càng ngày chúng tôi càng nhìn thấy ít hơn các cái tình trạng là van bị dày đi một cách giả tạo. But still in my laboratory, when we look at the valves, we turn off the harmonics. Tuy nhiên là chúng tôi vẫn tiếp tục thực hiện cái quy trình là chúng tôi tắt cái tính năng tạo cái độ hài hòa hình ảnh khi mà chúng tôi nhìn vào tất cả các van. In harmonic imaging, there is better definition of, in this case, the myocardium. You can see the borders better with harmonics on than with harmonics off. Tuy nhiên là khi mà chúng ta tạo ra cái độ hài hòa của hình ảnh thì chúng ta nhìn vào các thành tim, các cái giới hạn của các thành tim nó sẽ rõ ràng hơn. So if we're looking at the ventricle, use harmonics, but not for valves. Vì vậy mà khi các bạn nhìn vào các cái tâm thất thì các bạn có thể sử dụng cái tính năng này, nhưng mà đối với các van thì không. So resolution, target acquisition, and the last thing to talk about with 2D is display. Và cuối cùng là liên quan đến chất lượng hình ảnh, đó là cái thang sáng tối của khi mà chúng ta của hình ảnh khi mà chúng ta thực hiện đo đạc. So when we look at the grayscale, it's how much contrast is there within the image. Or think of that as the brightness or softness within the myocardium. And it's all something you do after you do the acquisition, what they call post-processing. Và khi mà chúng ta nói đến cái thang sáng tối này thì chúng ta nói đến một số khái niệm như là về cái độ phân giải về tương phản, cái thứ hai là về cái độ sáng cũng như là độ mềm, cái thứ ba là liên quan đến các cái thành cơ tim, và cái thứ ba là những cái phân tích sau khi mà chúng ta thu nhận được các hình ảnh. So this is an example you can see here, a wide range of gray, but maybe too soft, versus a very narrow range of gray, but maybe too black and white on the right hand side. Và cái thang sáng tối này càng được điều chỉnh rộng thì chúng ta thấy là cái hình ảnh là cho chúng ta một cái độ phân giải tương đối đều, tuy nhiên là nó sẽ không có sự rõ nét. Trong khi cái hình ảnh phía bên phải thì nếu chúng ta đặt cái thang này ở mức độ hẹp thì chúng ta sẽ thấy là các hình ảnh có độ tương phản tương đối rõ, tuy nhiên là nó khá là thiên về là chỉ có hai màu sáng và tối, màu trắng và màu đen. But you probably want the grayscale in the middle, not too wide and not too narrow of a range. Và lời khuyên của chúng tôi là nên để cái thang này ở giữa, và như vậy thì chúng ta sẽ không bị mắc phải tình trạng là quá là mờ hoặc là quá là tương phản quá rõ như là phía bên trái và phía bên phải. So again, a common mistake is overgaining, and the other one we find in looking at the left ventricle from the apex is we cut it off or foreshorten the left ventricle. Và cái lỗi thứ hai thường gặp, lỗi thứ nhất là cái lỗi mà chúng ta hiệu chỉnh lên quá mức. Lỗi thứ hai thường gặp chính là cái lỗi làm cho cái thất phải thất trái của chúng ta quá ngắn, hay còn gọi là hiệu ứng trục ngắn. Khi mà chúng ta cắt cái hình ảnh của thất trái là ở trên cao quá. And this is an example of foreshortening the left ventricle. So here we're in the two-chamber view from the apex. Và đây là một trong những ví dụ mà
có cái hiện tượng là hiệu ứng chụp ngắn, cái thất trái của chúng ta ngắn hơn so với bình thường, và đây là hình ảnh hai buồng tim với thất trái và nhĩ trái. We see two of the papillary muscles, and then here is the left atrial appendage. Và chúng ta thấy là có hai cái cột cơ xuất hiện, và đồng thời là chúng ta thấy là có cái tiểu nhĩ trái ở phía bên phải của hình ảnh. But the apex of the left ventricle seems very thick, where anatomically it is very thin. Tuy nhiên chúng ta thấy là cái mỏm tim, mỏm thất trái thì trông có vẻ dày, trong khi đó thì trên thực tế là cái mỏm này phải mỏng. So this would not be an accurate left ventricular size to do ejection fraction. Và như vậy thì đây không phải là một cái kích cỡ đúng của thất trái để chúng ta có thể thực hiện đo đạc chức năng tâm thu thất trái. So this is the apical four chamber where we're seeing the true apex, and there's no aorta in the image, no coronary sinus, so we see both atria, the left and right ventricle, and we're out at the apex. Và đây là một cái ví dụ mà chúng ta thực hiện đúng cái kỹ thuật thu được hình ảnh của bốn buồng chuột ở tại mỏ. Và ở tại cái hình ảnh này thì chúng ta phải thấy được rõ ràng thất phải nhất, và đồng thời là không được nhìn thấy động mạch chủ cũng như là xoang vành. So the goals for optimizing the images, using the system controls, adjusting the position of the transducer, và để tối ưu hóa các hình ảnh thì chúng ta phải sử dụng các cái tính năng hiệu chỉnh của hệ thống, cũng như là chúng ta điều chỉnh cái đầu dò của chúng ta. So here in this short axis level of the mitral valve, you can see that the image is over too far to the left within this sector. Và như chúng ta thấy trên hình ảnh là một cái mắt cắt trục ngắn ngang qua van hai lá. Tuy nhiên là cái hình ảnh nó không được ở trung tâm, nó thiên về phía bên trái quá. So by angling the beam more towards the patient's midline, we can now center this short axis of the mitral valve. Và bằng cách chỉnh đầu dò cũng như là chỉnh cái tư thế bệnh nhân thì chúng ta có thể có được cái hình ảnh nó nằm ở chính giữa trung tâm như này. And of course, you know that this indicator up here means that it corresponds to a notch or indicator on the transducer itself. Yeah, this little indicator on this scan is a P. It indicates on the transducer itself an indicator on the probe. Và chúng ta thấy là ở phía trên màn hình thì có một cái điểm để điểm gọi là chỉ điểm để cái vị trí của cái đầu dò của chúng ta, để từ đó chúng ta hướng hình ảnh để đưa nó vào trung tâm. And of course, to get the short axis, the indicator on the probe is pointing towards the patient's left shoulder. Và để mà có được cái hình ảnh trục ngắn đưa vào trung tâm thì cái điểm mà cái vị trí đánh dấu ở trên đầu dò chúng ta là phải ở phía bên vai bên trái, hướng về phía vai bên trái. So when I do an echocardiogram, I like to have a systematic approach. Và khi mà tôi thực hiện cái kỹ thuật siêu âm thì tôi có một cái cách tiếp cận một cách hệ thống. So optimal grayscale, adjust the monitor and make sure the image has the proper view and depth. Và đây chính là cách mà ông đấy, mỗi khi mà ông ấy ngồi vào máy siêu âm thì ông đấy sẽ bắt đầu từ cái việc là tối ưu hóa cái thang sáng tối, hiệu chỉnh màn hình, cũng như là cái hiệu chỉnh cái khung hình cũng như là cái độ sâu của hình. When we start to do some imaging here, I want you to ask the person that's doing the echo to adjust the controls
either too low or too high, and see what the effect is. Và khi mà các bạn thực hành trên các máy siêu âm tim ở tại đây thì tôi hy vọng các bạn sẽ hỏi những người làm siêu âm của chúng tôi là những cái câu hỏi liên quan đến điều chỉnh máy làm sao để có được cái chất lượng hình ảnh tốt nhất. That way you will know what the range of that control is, how it will affect the image. Và với cái việc hỏi như thế thì các bạn sẽ biết được là những cái lỗi nào có thể làm cho cái hình ảnh nó có thể thay đổi. And again, make sure every machine will have a time gain compensation or ramp, and make sure that's even throughout for grayscale. Và với cái thang TGC thì các bạn cũng nên chú ý thực hiện theo đúng cái đường chéo mà chúng tôi gợi ý như thế. And be careful about the overall image gain. Và hãy cẩn thận với việc là chúng ta điều chỉnh cái độ sáng quá mức. And just a few slides about Doppler, and then I really want to spend time either answering questions or doing some imaging. Và tôi sẽ nói một chút thôi về cái màu Doppler, siêu màu Doppler. Sau đó thì tôi muốn là tập trung vào việc là các bạn có thể đặt câu hỏi và tôi trả lời, và sau đó là chúng ta thực hành. So by Doppler, we use the color flow Doppler, pulsed wave with the sample box, where we're sampling the velocities, which is good for low velocities. Với Doppler xung thì chúng ta có cái khung cái khung lượng cái khung thể tích mẫu, xin lỗi các bạn, nó chính là cửa sổ Doppler của chúng ta khi mà chúng ta thực hành. Và nếu mà chúng ta nó sẽ rất là tốt cho các cái dòng chảy mà có cái vận tốc thấp. And then the third Doppler mode is continuous wave, where we sample along the entire Doppler beam, which is very good for high velocities. Với cái Doppler liên tục thì sẽ không có cái cửa sổ Doppler, và chúng ta hiểu là nó chính là cái thu nhận được cái tín hiệu Doppler ở trên một mặt phẳng, và nó tốt cho các cái dòng chảy có tốc độ cao. So to start, we'll just keep it simple and talk about color Doppler. Và để bắt đầu thì chúng ta sẽ để cho nó thật là đơn giản và nói về cái siêu âm Doppler màu. So when we look at the color box, the size and position, and of course the color gain are the main controls. Và có 3 vấn đề chúng ta phải quan tâm, đấy là cái khung hình khung màu của chúng ta, cái kích thước khung màu của chúng ta, cái thứ hai là cái vị trí khung màu của chúng ta, và cái thứ ba là cái gain màu của chúng ta. Đây nó chính là cái độ sáng của màu của chúng ta. So some advanced stuff with continuous wave versus pulsed wave Doppler. This is looking at the same patient with aortic insufficiency. So here we see the Doppler spectrum by continuous wave Doppler and the full velocities. Và chúng ta sẽ nói về cái mối liên quan giữa Doppler liên tục và Doppler xung. Cái hình ảnh bên trái là một cái hình ảnh của hở chủ, và chúng ta thấy là một cái phổ Doppler liên tục đậm từ trên. Versus pulsed wave Doppler on the right, where we're sampling the outflow tract, but in diastole, the aortic insufficiency keeps wrapping around because it's such high velocity. Và khi mà chúng ta đối chiếu sang Doppler xung thì chúng ta thấy là bên cạnh cái hình ảnh Doppler của cái đường ra tất trái thì chúng ta thấy một cái phổ rất là đậm ở cái bên cạnh, đó chính là vì là cái phổ hở van chủ nó rất là có tốc độ rất là cao, cho nên chúng ta không thể ghi nhận hết được ở trong một cái khung hình. So this is a great example of Doppler aliasing, where we do not know what that peak velocity is. Và đây chính là một trong những ví dụ của cái nhiễu Doppler khi mà chúng ta sử dụng Doppler xung mà ở những cái vị trí. For the Doppler spectral controls,
We have, of course, gain, like we have for 2D and color Doppler. Để mà hiệu chỉnh cái Doppler thì chúng ta có hiệu chỉnh gain, Wall filter control, and the ability to shift the baseline. chúng ta hiệu chỉnh cái đường baseline của chúng ta, tức là cái đường số 0 của chúng ta, và chúng ta hiệu chỉnh cái độ sáng tối của chúng ta của hình ảnh. And just like with 2D, we can change the grayscale. You can change it on the Doppler using the compression control. Và khi mà chúng ta sử dụng cái tương tự như là hình ảnh 2D thì chúng ta có thể sử dụng cái thang sáng tối để hiệu chỉnh cái Doppler. So this is looking in the suprasternal window at the descending aorta, pulse Doppler aortic flow, but the gain is too low. Đây là một cái mặt cắt ở hõm ức, và khi mà chúng ta cho một cái Doppler vào cái vị trí ở động mạch trục xuống thì chúng ta thấy là cái hình ảnh xung Doppler thu được nó rất là mờ. So this is not a good image. Và đây là một cái hình ảnh rất là xấu. And here the Doppler gain is too high, so we do not see the complete spectral Doppler. There's too much noise in this image. Và ngược lại thì đây là một cái hình ảnh mà có cái độ sáng của cái xung nó quá mức, cho nên là chúng ta không nhìn thấy được cái hình dạng đầy đủ của cái xung qua cái động mạch trục xuống ở đây, và đồng thời có rất là nhiều hiệu. So again, you cannot measure this. This is not good. Và chính vì thế mà cái hình ảnh này không tốt và chúng ta không thể đo đạc được dựa trên cái hình ảnh này. This one is okay. So we see the Doppler spectral trace. We can measure the velocities. Và với cái hình ảnh này thì với ông đấy là tốt, và chúng ta có thể đo đạc được cái diện Doppler của cái hình ảnh này, cũng như là cái vận tốc. So the Doppler spectral, gain, wall filter. We use the wall filter to suppress the low velocities that are along the baseline. Đây là một cái wall filter, tức là một cái bộ lọc thành, tức là nó sẽ làm giảm các cái nó loại đi các cái dòng vận tốc thấp ở xung quanh cái đường cơ bản. And these low velocities can be very intense. So in order to accurately measure the low velocities, you maybe want to use a little less wall filter. Và trong cái việc mà chúng ta đo đạc cái dòng chảy thấp thì chúng ta lại không sử dụng cái tính năng này. But when we look at high velocity jets, like mitral regurgitation or aortic stenosis, you want to increase the wall filter. Ngược lại thì chúng ta lại phải sử dụng cái tính năng này khi mà chúng ta khảo sát các dòng có vận tốc cao, như là cái dòng hở van hai lá hay là dòng hẹp van chủ. So here's an example of low wall filter. It's set at 75 Hertz. Và thông thường tính năng này chúng ta sẽ nhìn thấy được trên màn hình cái bộ lọc thành này chúng thể hiện bằng cái chữ là WS và đơn vị là Hertz, như ở trên cái đánh dấu ở trên hình chúng ta thấy. This is pulse Doppler in the hepatic vein, looking at the normal systolic and diastolic flows. Và đây là cái và đây là cái khảo sát Doppler dòng chảy ở khoa van động mạch chủ, và chúng ta thấy là xin lỗi các bạn, là đây là cái dòng chảy của qua cái tĩnh mạch gan trên gan, và chúng ta thấy là cái dòng chảy có dòng tâm thu và dòng tâm trương. So this is where they increase as they high wall filter, 200 Hertz, and you can see there is
no flow close to the baseline. Và khi chúng ta sử dụng cái tính năng này thì chúng ta thấy là vì là cái dòng chảy ở tĩnh mạch trên gan nó rất là thấp, cho nên là khi tăng cái bộ lọc hành lên thì chúng ta lại không nhìn thấy các dòng chảy mà ở xung quanh cái đường zero. So here it is difficult to know when does the systolic and diastolic flows, where do they start? Và như vậy chúng ta sẽ không thấy được là cái dòng chảy này bắt đầu từ đâu và cái hình dạng đầy đủ của nó như thế nào, do là chúng ta để cái bộ lọc thành quá cao, cho nên là tất cả các dòng chảy chậm đã biến mất. And of course baseline shift, where here we have moved the baseline from the middle position down towards the bottom. Và cái lỗi tiếp theo là chúng ta để cái đường baseline, tức là đường cơ bản quá thấp, cho nên là chúng ta sẽ không thấy được đầy đủ cái hình ảnh của Doppler. Chúng ta nên để cái đường baseline ở chính giữa của màn hình. But you can see the problem that during systole, the flow is cut off and then wraps into the other channel. Và chúng ta thấy là cái hình ảnh về Doppler nó đã bị phân tách làm đôi trên hình ảnh mà các bạn nhìn thấy. So we need to position this more in the center or even up a little higher. Và chúng ta nên đặt cái đường cơ bản này ở chính giữa, và để chúng ta có thể nhìn thấy các cái dòng chảy âm và dương. So this would be an optimal, looking at the flow in the descending aorta, this would be the correct view. Và với cái hình ảnh này thì chúng ta sẽ khảo sát được cái hình ảnh của Doppler ở cái động mạch chủ xuống tốt nhất. And then a couple examples of low compression or grayscale by spectral Doppler. Và đây là một cái ví dụ là cái thang sáng tối chúng ta để quá thấp, cho nên là hình ảnh nó mờ. And this is more compression or more grayscale. So you can see there's more filling within this aortic flow. Và khi chúng ta hiệu chỉnh lại thì với cái thang sáng tối thì hình ảnh thu được đã rõ nét hơn. Cái dòng Doppler chúng ta thu được với đầy đủ hình dạng và chúng ta có thể đo đạc được. So the goals when you're imaging, of course, to optimize the valves, optimize the image chambers, the left, right ventricle, the atria, and to understand how to use the system controls or the transducer movements to optimize the image. Mục tiêu của chúng ta khi mỗi lần siêu âm đó chính là tối ưu hóa cái hình ảnh của van, cũng như là hình ảnh của các hành tinh, các hình ảnh của các buồng thất, buồng nhĩ, vân vân, và cũng như là chúng ta phải biết cách sử dụng tốt nhất các cái tính năng hiệu chỉnh của hệ thống, hoặc là chúng ta điều chỉnh cái di động của cái đầu giò của chúng ta trên thành ngực bệnh nhân. And I know that sometimes we get so busy because there's more patients waiting, so we do not take the time to optimize the image, but we should. Và tôi biết là ở đây thì chúng ta có một cái áp lực bệnh nhân rất là lớn, và đôi khi chúng ta không có thời gian để nghĩ về cái việc tối ưu hóa. Tuy nhiên là lời khuyên của chúng tôi vẫn là các bạn nên nghĩ về điều này, vì nó liên quan đến độ chính xác của kết quả của các bạn đưa ra. Thank you very much. Xin chân thành cảm ơn các bạn. So do we have any questions, or do you want to start scanning? Các anh chị, các bạn có bất kỳ câu hỏi nào không ạ? Hay là chúng ta sẽ chuyển sang cái thực hành trên máy và chúng ta hỏi ở tại máy. Xin mời câu hỏi của các anh chị, các bạn. I have a question. How many people in here actually perform the echocardiogram, actually scan? Các anh chị có bao nhiêu người đã thực hiện cái việc siêu âm tim ở trong cái hội trường này thì giơ tay ạ? Kể cả các bạn. Các anh chị đang học. Bất kể một ai đã từng cầm đầu giò siêu âm để siêu âm cho bệnh nhân. Yes. So maybe what we can do now is we have some models, and we can have the sonographers from the ASC scan. We can go through the system. Và bây giờ thì
các đồng nghiệp ở trong cái bộ siêu âm Hoa Kỳ sẽ thực hành cái việc siêu âm ở trên một số người tình nguyện, thì mời các bạn lên đây và chúng ta sẽ